Hello, xin chào tất cả các bạn. Hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn gấp giấy thủ công. Công cụ quan trọng để gấp giấy thủ công gồm có kéo và không thể thiếu được giấy màu. Giấy màu thì có rất là nhiều loại giấy màu, từ bé này đến lớn hơn một chút. Lớn hơn nữa là tờ giấy A4. Tiếp theo là đến những tờ giấy to như này, chúng ta hay gọi là tờ giấy A3 nhé. Phân cấp như thế. Trước khi đi vào phần chính thì mình sẽ nghe một bài nhạc cho đỡ buồn. Hôm nay thì mình sẽ hướng dẫn các bạn gấp những thứ rất là đơn giản thôi. Trước hết là chúng ta sẽ đi gấp ngôi sao bằng giấy nhé. Vật quan trọng cần chuẩn bị đó là giấy màu và kéo. Gấp sao thì các bạn phải, ngôi sao thì rất là bé nên là các bạn cần phải giấy nhỏ và dài. Đây, mình sẽ gấp lại như này để cắt cho dễ nhé. Đây là giấy để dùng để gấp sao các bạn ạ. Nhỏ, tầm 1cm thôi và dài như này nhé. Bước đầu tiên thì chúng ta sẽ cầm một đầu của giấy, gấp lại thành như này, thắt lại. Chúng ta thắt một đầu lại nhé. Đây, chúng ta thắt một đầu lại như này. Sau đó dùng sợi dài này gấp lên như này. Gấp lên cái phần mà chúng ta vừa thắt để che lên cái đầu này. Và cứ thế chúng ta sẽ gấp theo các cái cạnh như này. Nó đi về chỗ nào thì chúng ta gấp về cái cạnh đấy. Không cần điều chỉnh, chỉ cần lật, lật và lật. Sau đó này, cái đoạn giấy thừa thì chúng ta sẽ dắt nó vào chỗ này. Đây, chúng ta đã hoàn thành xong. Chúng ta đã dắt được vào đây rồi. Bây giờ chúng ta tiến hành bóp các cạnh của ngôi sao. Các bạn đã thấy ngôi sao xanh chưa ạ? Nó phồng lên như này nhé các bạn nhé. Màu xanh, sau đó chúng ta sẽ đi gấp một ngôi sao màu da cam đi. Cũng tương tự, các bạn cắt giấy. Cầm một đầu thắt lại. Sau đó dùng sợi dài che đi cái đầu vừa thắt. Tiếp đến lần lượt rút ngắn sợi dây.
phần còn thừa dắt vào. Tiếp đến bóp các cạnh của ngôi sao. Cái giấy rất là cứng nên là bóp rất là mệt. Đây, chúng ta đã hoàn thành xong thêm một ngôi sao màu da cam. Các bạn thấy chưa? Ở đây có bao nhiêu loại giấy màu thì chúng ta sẽ gấp bấy nhiêu màu ngôi sao. Quấn một đầu, dùng sợi dài che đi nút thắt, lần lượt dắt vào cạnh. Tiến hành bóp các cạnh của ngôi sao. Hoàn thành xong thêm một ngôi sao nữa. Tiếp theo bây giờ thì các bạn có thích gấp sao nữa không? Mình đang còn một tờ giấy màu vàng, mình sẽ gấp một ngôi sao màu vàng.
che đi phần được thắt. Đây là một trường hợp mình muốn nói với các bạn, đó là chúng ta không đủ chiều dài để chúng ta dắt vào đây các bạn ạ. Không đủ chiều dài của cái này để dắt vào đây thì chúng ta bắt buộc phải quay ngược lại mặt bên này. Nhưng mặt bên này thì lại thừa ra một đoạn nên chúng ta bắt buộc phải cắt đi một chút. Và bây giờ chúng ta dắt vào đây. Chúng ta đã xong thêm một ngôi sao màu vàng nữa. Rất nhiều ngôi sao. Bây giờ mình sẽ hướng dẫn các bạn gấp thuyền nhé, thuyền chở sao. Gấp thuyền thì các bạn cần chuẩn bị một tờ giấy hình chữ nhật. Hình chữ nhật nhé. Bước đầu tiên chúng ta gấp đôi tờ giấy hình chữ nhật ra. Thì tờ giấy này không được bằng nên mình phải cắt bớt đi một chút. Tờ giấy của các bạn mà bằng phẳng rồi ấy, thì các bạn không cần phải cắt nữa nhé. Sau khi gấp đôi, sau khi gấp đôi như này thì các bạn sẽ tiến hành gấp hình mái nhà ấy. Các bạn tiến hành gấp hình mái nhà như này. Đây. Sau khi gấp xong hình như mái nhà thì chúng ta sẽ gấp phần còn thừa lên. Tương tự với mặt đằng sau. Đây. Sau đó chúng ta sẽ mở ra.
đã được một hình vuông. Và bây giờ thì bước tiếp theo chúng ta sẽ chuyển hình vuông thành hình tam giác nha. Chúng ta đã có một hình tam giác từ hình vuông ban đầu. Sau đó chúng ta lại mở ra thành hình vuông. Gấp thuyền là một sự chuyển đổi hình vuông tam giác, vuông tam giác, vuông tam giác. Đấy, bây giờ lại tam giác. Đấy, lại tam giác. Sau đó từ trong này lại thành hình vuông. Đến mức độ này thì nó đã dày rồi. Không thể gấp thêm hình tam giác được nữa. Thì chúng ta sẽ tiến hành bước tiếp theo hình thành chiếc thuyền. Cầm hai đầu trên của hình. Đây là hình thoi đúng không? Cầm hai đầu trên cùng. Mở ra. Bạn đã thấy giống chiếc thuyền chưa? Đây là chiếc thuyền đơn sơ thôi. Đây là những chiếc thuyền đơn sơ nhé. Bây giờ chúng ta sẽ làm thêm một bước để có được chiếc thuyền xịn hơn. Đó là vừa nãy chúng ta có một chiếc thuyền bé, rồi chúng ta chỉ cần kéo dài ra là chúng ta đã có thêm một chiếc thuyền size to hơn. Không những thế, chúng ta còn có thể có một chiếc thuyền có mui. Đó là cầm bên trong này, các bạn có thể kéo ra này. Đấy. Tương tự bên đây. Các bạn có thể kéo hai bên, kéo ra hai bên. Sau đó các bạn lật ngửa lại, gấp quay ngược lại bên này. Tương tự gấp quay ngược về. Đây, gấp quay ngược về như này. Bên trong. Sau đó ở dưới đít của chiếc thuyền có một cái khe này. You, John Fitzgerald Kennedy, do solemnly swear. I, John Fitzgerald Kennedy, do solemnly swear. That you will faithfully execute the office of President of the United States. That I will faithfully execute the office of President of the United States. And will, to the best of your ability. And will, to the best of my ability. Preserve, protect, and defend the Constitution of the United States. Preserve, protect, and defend the Constitution of the United States. So help you God. So help me God. Vice President Johnson, Mr. Speaker, Mr. Chief Justice, President Eisenhower, Vice President Nixon, President Truman, Reverend clergy, fellow citizens. We observe today not a victory of party, but a celebration of freedom, symbolizing an end
as well as a beginning, signifying renewal as well as change. For I have sworn before you and Almighty God the same solemn oath our forebears prescribed nearly a century and 3/4 ago. The world is very different now, for man holds in his mortal hands the power to abolish all forms of human poverty and all forms of human life. And yet the same revolutionary beliefs for which our forebears fought are still at issue around the globe. The belief that the rights of man come not from the generosity of the state, but from the hand of God. We dare not forget today that we are the heirs of that first revolution. Let the word go forth from this time and place to friend and foe alike that the torch has been passed to a new generation of Americans born in this century, tempered by war, disciplined by a hard and bitter peace, proud of our ancient heritage, and unwilling to witness or permit the slow undoing of those human rights to which this nation has always been committed and to which we are committed today at home and around the world. Let every nation know, whether it wishes us well or ill, that we shall pay any price, bear any burden, meet any hardship, support any friend, oppose any foe to assure the survival and the success of liberty. This much we pledge and more. To those old allies whose cultural and spiritual origins we share, we pledge the loyalty of faithful friends. United, there is little we cannot do in a host of cooperative ventures. Divided, there is little we can do, for we dare not meet a powerful challenge at odds and split asunder. To those new states whom we welcome to the ranks of the free, we pledge our word that one form of colonial control shall not have passed away, merely to be replaced by a far more iron tyranny. We shall not always expect to find them supporting our view, but we shall always hope to find them strongly supporting their own freedom, and to remember that in the past, those who foolishly sought power by riding the back of the tiger ended up inside. To those people in the huts and villages of half the globe struggling to break the bonds of mass misery, we pledge our best efforts to help them help themselves for whatever period is required, not because the communists may be doing it, not because we seek their votes, but because it is right. If a free society cannot help the many who are poor, it cannot save the few who are rich. To our sister republics south of our border, we offer a special pledge to convert our good words into good deeds, in a new alliance for progress, to assist free men and free governments in casting off the chains of poverty. But this peaceful revolution of hope cannot become the prey
of hostile powers. Let all our neighbors know that we shall join with them to oppose aggression or subversion anywhere in the Americas. And let every other power know that this hemisphere intends to remain the master of its own house. To that World Assembly of Sovereign States, the United Nations, our last best hope, in an age where the instruments of war have far outpaced the instruments of peace, we renew our pledge of support to prevent it from becoming merely a forum for invective, to strengthen its shield of the new and the weak, and to enlarge the area in which its writ may run. Finally, to those nations who would make themselves our adversary, we offer not a pledge, but a request that both sides begin anew the quest for peace. Before the dark powers of destruction, unleashed by science, engulf all humanity in planned or accidental self-destruction. We dare not tempt them with weakness, for only when our arms are sufficient beyond doubt can we be certain beyond doubt that they will never be employed. But neither can two great and powerful groups of nations take comfort from our present course, both sides overburdened by the cost of modern weapons, both rightly alarmed by the steady spread of the deadly atom, yet both racing to alter that uncertain balance of terror that stays the hand of mankind's final war. So let us begin anew, remembering on both sides that civility is not a sign of weakness, and sincerity is always subject to proof. Let us never negotiate out of fear, but let us never fear to negotiate. Let both sides explore what problems unite us, instead of belaboring those problems which divide us. Let both sides, for the first time, formulate serious and precise proposals for the inspection and control of arms, and bring the absolute power to destroy other nations under the absolute control of all nations. Let both sides seek to invoke the wonders of science instead of its terrors. Together, let us explore the stars, conquer the deserts, eradicate disease, tap the ocean depths, and encourage the arts and commerce. Let both sides unite to heed in all corners of the earth the command of Isaiah to undo the heavy burden and let the oppressed go free. And if a beachhead of cooperation may push back the jungle of suspicion, let both sides join in creating a new endeavor, not a new balance of power, but a new world of law, where the strong are just and the weak secure and the peace preserved. All this will not be finished in the first 100 days, nor will it be finished in the first 1,000 days, nor in the life of this administration, nor even perhaps in our lifetime on this planet. But let us begin. In your hands, my fellow citizens, more than mine, will rest the final success or failure of our course. Since this country was founded, each generation of Americans
has been summoned to give testimony to its national loyalty. The graves of young Americans who answered the call to service surround the globe. Now the trumpet summons us again, not as a call to bear arms, though arms we need, not as a call to battle, though in battle we are, but a call to bear the burden of a long twilight struggle, year in and year out, rejoicing in hope, patient in tribulation, a struggle against the common enemies of man, tyranny, poverty, disease, and war itself. Can we forge against these enemies a grand and global alliance, north and south, east and west, that can assure a more fruitful life for all mankind? Will you join in that historic effort? In the long history of the world, only a few generations have been granted the role of defending freedom in its hour of maximum danger. I do not shrink from this responsibility. I welcome it. I do not believe that any of us would exchange places with any other people or any other generation. The energy, the faith, the devotion which we bring to this endeavor will light our country and all who serve it. And the glow from that fire can truly light the world. And so, my fellow Americans, ask not what your country can do for you. Ask what you can do for your country. My fellow citizens of the world, ask not what America will do for you, but what together we can do for the freedom of man. Finally, whether you are citizens of America or citizens of the world, ask of us here the same high standards of strength and sacrifice which we ask of you. With a good conscience, our only sure reward, with history the final judge of our deeds, let us go forth to lead the land we love, asking His blessing and His help, but knowing that here on earth, God's work must truly be our own.